Hi everyone. Today we have the COVID community coordinators team from CAPI. We have me, Meili, and my partner here, Ping. We will have a discussion today to educate more about the COVID-19 vaccine that we've all been hearing about and seeing about in the news. We also have a returning guest with us today who will be joining us. I will let Dr. Yee take the floor and introduce herself. All right. Hi, everyone. Nhớ trong lọ, the na kuya Dr. Yee Xiong kuya itu addiction psychiatry fellow. Kuku trong share the mono pe lo ti lom long la ta cho ko vaccine la ti thai COVID ko cho. All right. I just want to say thank you to Dr. Yee for joining us today as well, as we know that it's been a very after the holidays, so it has been busy. And we'll just be discussing about topics of is the vaccine safe, what kind of things that the vaccine contains and how different they are, and how our body will work with it. And then we highlight Hmong lo chi understand Anki. So nó trong sở đời nó ba COVID community coordinators team the local home CAPI của Meili yeah của tu coworker ba nó bây giờ thắt cho khi thắt cho tu chua thì thắt cho cái mỏ COVID cái chua bây lại bây tu của cái mỏ Dr. Yee lo đọc thắt nó thiệt bây thắt cho ya tia sẽ tu chua thì thắt cho cái mỏ nó nhiều đọc bây chạy cha lo sẽ mỗi tuần hình lấy chạy cha sẽ tu chua nó bữa ở hơi chính tàu bây thiệt ấy thì thấy de kuyo pido moro painta de she ni no ito lolita tia. Yeah, thank you, Millie. Ochoa. Việc hỏi the vaccine now it's like so new and it touch china kusa nong Dr. Yee có bữa bao hơi để shape more stigma so you like ít cho lupa rồi cho vaccine đó nó. Yeah, lo chi hai ko COVID ko cho vaccine no ta shi ku vaccine ya ta tho lo ma lo yin more stigma they can mi ka no ma nearly new there's a lot of history of racism in medical research law. So kind of dating back to a very famous experiment in the United States is the Tuskegee experiment. Nhớ rồi ít trong ít thế cho bộ bé cho một giờ ít thế cho bộ xa cho tờ na chỉ nhớ cho lúc là Alabama mà lấy đi thông đó lấy xa là cỡ cho từ cái mỏ syphilis ấy ấy từ cái mỏ ấy kỳ tao lọ chỉ họ nhớ cho họ experiment nó mà lấy đi là sai là recruit cho nên khiดูxin lọ chỉ tất cả lấy từ công khóa tàu chua lỡ cho nên ấy chỉ nhớ cho họ experiment nó mình cả cho researcher đó nó lấy chỉ offer họ treatment nó. And so there were a lot of unethical procedures that happened behind the it is our duty to offer them treatment. That's nhớ cho họ experiment nó chỉ cho researchers lấy chỉ offer họ treatment nó na chỉ ở cho nên nhớ cho họ experiment nó lấy từ cái mỏ syphilis nóหัวlo chỉ ta lên đó nếu từ cái mỏ kỳ tao này lọ chỉ cú lọ kỳ cho nữ bao nè chế nữ cho mi tú mi nhựa chỉ trong lên đầu từ cho nên khi đứa nhớ cho họ experiment nó tao ta chỉ nên vì từ cái mỏ syphilis nó do nữ kỳ lo hay nữ to rồi na. And so that caused a lot of stigma and hesitations with vaccine in the Black and Latino communities. We don't really know about this experiment because we don't know what to expect. We don't know the process of how a vaccine is developed. Vaccine so it's been unseen before. So me as a provider, you know, I was scared too. On the vaccine FDA approved clinical trials clinical trials law all vaccine available nhất tới chemi nó chỉ lấy more clinical trials FDA những bảo rong hay tiền là những safe giáo on đây là cho đâu nên basing sure là tàu vaccine nó chỉ có clinical trials lấy những của cho papa cho pat lên nên safe giáo mà lọ chỉ là mà lấy bù là đâu phải. So it's okay to be skeptical, but it's important to be informed.
chỉ cho mồm long lũ ba lũ chua lỡ hai lò you chỉ tao lò cỡ là you thiết tây giàu YouTube Facebook tây cho news source lấy là cũng hay họ chỉ một chính là you chính chính xuyên đó you từ cứ không máu thả từ cứ không máu này mà li thả cho evidence cho research ấy có bóng đau chắc nó chị yeah, so those are, I think, the main stigmas in regards to the COVID-19 vaccine and vaccine in general. Now, as there's new variant coming up, there's also hesitations. There's a lot of questions about does the COVID-19 vaccine work against the UK variant? Vì họ ta xin trả lời là hai mà do COVID nên gạo là mua họ các món như chính kỳ tàu chính xác COVID của chỗ thế để cũng muốn tàu tuần trai hay tiệt trả họ vaccine nó chỉ thì thái against this new variant. That she Charlie Dr. Anthony Fauci tao hai thế mua cho data along the Britain law China để Charlie họ bị báo xứ để họ COVID-19 vaccine nó mà nhưng thì thái that she còn nó chỉ chút xíu chỉ nên chính chế bé cũng chỉ tao báo chế họ chính sắp lời rồi bé nhưng mình giàu cho so sự nó là có bé báo tao chắc họ nó thế. Yeah, thank you, Ochoa. Yeah, that just like reassures me a little bit more about the vaccine. Thế cũng sao that maybe that I hope other people know more about like stigmas. Thế chỉ cho nông là hay na. Thì tuần này nó cũng sao nông có what kind of vaccines do we have available right now? Or bé mua họ từ từ chỉ từ là đâu bé sĩ đó nó. Chị nhớ đâu bé chăm mình nó lọ mua alcohol vaccine do approved là đâu bé cho bé chăm mình nó họ ý Pfizer and BioNTech mình cả tao nhớ họ news mà là hay Pfizer tao là hay BioNTech ở còn ở nơi East Coast chị họ chị Moderna. Ta chỉ nhớ cho tới chơi UK nó chỉ là cũng một họ bé who AstraZeneca thiệt họ AstraZeneca nó mà lời chỉ tao mua cho là approved cho tới chơi Mika nó vì đó họ thầu là là họ research nó là họ clinical trials là cũng mua tới mình ở bây giờ chỉ ta chỉ nó Mika cũng tao approved ta chỉ họ nó họ chơi là UK mà là một bé nhớ tới chơi Mika nó chỉ là một ở xứ. Sorry about that. So between Moderna and Pfizer, what are the differences? Yeah, chị ở nó sợ nearly new cũng một bây giờ sợ thế lọ chị I'm gonna share this website. I am not affiliated with this website at all, but I think it does a good job of putting things into chart form. Còn nó chị nearly new law on the WebMD law. Chị có article nó mà là có update trên đấy nó xứ. Chỉ là mua ở cho column nó là Pfizer, Moderna hay AstraZeneca nó mà yêu hỏi của hai tia chỉ tao approved đâu để cho mình cả nó chỉ họ cũng thắt cho chỉ Pfizer hay Moderna xí lọ chỉ tại nó mà lấy vaccine mà nếu mua nên tao có mechanism lọ ba thì thấy lúc chỉ lọ chỉ all vaccine nó mà lấy có mechanism lọ thì thấy lúc chỉ nó chỉ through messenger RNA là chỉ mRNA do mỗi con nó lọc thay luôn mà it's a lot of information chị mỗi hai họ với giống gì hai tia như là kia you lúc chị or ít cho antibodies là thì thầy tụi các món nó nè chị họ hay thầy cho họ efficacy là họ tia như ba trong bảo lý cha chị Pfizer như ba cho 9% họ Moderna như ba cho 0.8% chị ở nó mà ní ba cân gạo lên là ta chỉ họ chính chính do có phải bảo hay tia họ nó chỉ 1%, okay? ở nó ở công chúa nó chỉ nhiều chữ tao xí ở công chúa nữa chỉ do có tao tại công Pfizer nó chỉ nữ you have to get it 3 weeks apart chỉ có xa tới thơ công chỉ có tàu li tế bằng thì chỉ có một xa công thì nhớ cho họ Moderna nó mà rồi ở công thì ta chỉ có xa ý công ta chỉ có tàu li ý lì là chỉ lâu lì tiền chỉ có mà một xa công thì do một side effects là chỉ reactions đâu có vaccine nó nếu cũng mình chỉ dùng chỉ thông thêm mà
chị nhớ đâu Pfizer nó chị there's fatigue, there's headache, there's chills, there's muscle pain, especially after the second dose. Nhưng mà thay lúc mong nó chỉ tao nên cô câu cho là chỉ mò ta hậu ổn đầu nó mò ý chế. Nhưng mà hai tao của Moderna nó chỉ cũng muốn cho more fever là chỉ ổn bở mò ý chế mò ta hậu ok chị cũng muốn skip là cho họ column nó. Chị nhớ cho Pfizer nó lấy là approve cho nên mua có cho Xiong dây một số. Họ nhớ cho Moderna nó chỉ là approve cho nên người có Yee Xiong dây một. Do hai tiệp biết sai cho nên bên này chị ta sinh là chỉ cho bên này mình nhỏ chính năm niệm mình mà lo. Chị ta nói mà bé chỉ mua research là biết cho hai tiệp is it safe or not? There's no data or there's limited data to support that because a lot of the participants in the original clinical trials were not pregnant women, but đôi khó cũng nhìn nó là để cho nên thảo luận enroll into the clinical trials not chỉ lời side there like she pregnant. That she as the clinical trial continue, they find out that they're pregnant, and so far there hasn't been any reported complications to that pregnancy. Giờ bé muốn say trở hay tia who should not get the vaccine law, like counterindications. Sa chữ có chữ bút cho nên từ tao cho vaccine nó chỉ có chính chấp lời chỉ if you have a history of very severe bad allergic reactions to injections and to ingredients that's used in the vaccine. Chỉ thấu cân cho có từ cứ không có thả nó chỉ lời khi tao thì có yêu chủ chỉ cho một cha từ vaccine nó vì còn một cái ingredient nó chỉ cho họ từ vaccine nó có một allergy đó nè có một cái trái rồi đó chính trong chúng ta có từ cứ không có thả. In terms of side effects law, and so for the Pfizer, there has been 6 cases of anaphylaxis. And so anaphylaxis, it's a very, very severe reaction to the medication. They get allergic reactions. Cũng một trâu họ case tôi cho nên sao tụi con Pfizer tao một reaction nó lớn. Chỉ tao mua anaphylaxis report nhớ tao Moderna vaccine. Ta chỉ nó cũng mua cases of Bell's palsy là Bell's palsy chỉ do ít họ mình chỉ giống như riêng nhau mà lo ít sáp flu ít sang trên mua nó gọi chỉ mua do nó lông nữa chỉ cũng mua blow cases of Bell's palsy nhớ tao họ Pfizer theo blow cases nhớ tao họ Moderna. Ta chỉ do mua cho là lại lo chỉ lấy là research sai tao this is not more than would be expected in the general population for both the Pfizer and Moderna law. Chỉ có Bell's palsy nó mà nếu chỉ ít có a super rare condition law ít cho nên lời tôi chỉ mua lời giả nó nhỏ chỉ tao lời cũng mua Bell's palsy tao thế chỉ giờ hai tiền lời mua chỉ reported cases of Bell's palsy nó là law cho lý cho researchers đó là muốn cho là hai tiền nó chỉ tế nào cũng chỉ tỷ công chua thế tế nào nhưng nhau tụi nên là nhiều nhiều mua được nè chỉ cũng muốn cho là. So in regards to people with lower immune function or people with autoimmune diseases, there's not a lot of data to look at this. Talk to your doctor. People who function with lower immunosuppression, if there's not a reason to avoid getting vaccinated, then so far the recommendation is that you should still get the vaccine, but definitely do talk to your doctor. New information is very fast. Yeah, so that is comparing the two vaccine. When they we go to the next question, or when they go sau lo của AstraZeneca là họ chua công chua nhớ cho UK
The efficacy so far we know is 70%. Thì nhưng trừ đôi Pfizer thêm Moderna. Yeah, thank you, Dr. Yu, for explaining the differences. They're like they told the both the differences. So I think it was really important that we went over the differences. Because yeah, so so next question no. Cái bữa sáng thì có vaccine nó safe là do như thế tin một cha cho nó là những nó có như dùng tất cả là một cha cho nó. Yes, kusai the vaccine on the safe, and that's a good question because today I got my vaccine. So, yeah, yo nong tu cho nên lúc khi mu cha công cho nó là chỉ cố yên mình encourage everybody to mu cha để đó có there is a lot of evidence here data hay tiệt nó yin safe zao thiệt yin tì thái. In my opinion, yes, it is a safe vaccine. Yeah, that's good. That makes me feel better about getting the vaccine. And I think that'll probably like relieve a lot of people. Since there's like a lot of people who feel like it might be unsafe to get it. Yeah, and especially coming from like a doctor, that just gives us a lot of relief. My next question for you is, why should a person get vaccinated? Or yeah, didn't tell you you by yeah, get a vaccine to know. Yeah, it is important to get vaccinated because vaccinating saves lives. Chỉ hay COVID có chua nó chỉ hay lời giả yo tông can sát chua lo. Nữ yo ý giả yo lo tì thái yo tu kinh. Thì á cái tì thái nó nữ yo ý giả lo chào yo cho xia. Chỉ ta lên đó vì hay cái COVID có chua nó nữ cú nữ mò lo hết kỳ tàu chính hình rồi nè. Chị nữ cú tì thái yo chính hình thiệt tì thái yo lu dây lu jo lo. Chị lu họ phía nó mà yo hay tiệt có chống tàu từ nên nghề tàu khỏi vaccine nó có sở đời lo sĩ thì thấy sở đời lưu do for herd immunity. So yes, get the vaccine when it is your time. Vaccinating saves lives. Yeah, thank you, Dr. Yee. So yes, I also think vaccination is also very important too. Thank you for the importance of like vaccinating. Because it not only saves your lives, but it saves other people's lives as well. So now I'm gonna let Maylee talk about like or ask her questions about like side effects and like other stuff regarding the COVID vaccine. Yeah, so cho tới cái nhập to bé hết khóc hết more like the vaccines. I think take yeah, I didn't know there was even a third vaccine made yet, so that was very interesting. I'll talk with the AstraZeneca one. That was very fascinating. Yeah, and there's actually a fourth one, the Johnson and Johnson. Nhớ đâu tới khi nó chỉ tao approve á. That she Johnson no is I believe it entered its third clinical trial phase. The nice thing about the Johnson and Johnson, if it does get approved, is that newly nushi ikong so ni no na lo they chose shada laying chisaka to come on ki lo chanona. So there's so many clinical trials going on, which is hopeful. The idea, yo ilu company lo chi de chono lo call. La lan tu ning si lu company no la ku chi zao thế na ku zhong there's so many different vaccines available that the most important thing is that to get your vaccine when it is your time. Oh yeah, I definitely agree with that too. Nhưng tôi có thằng nào thiam, so vấn đề nó quyết thật cho để xe từ chua thì thật có món nó nữa nữa họ được họ có chạy ra cái thở mất the side effects kia cấp sinh chân ra like 5 minutes after chỉ là thì họ có cha lo vấn đề cái xe nhiều họ có chạy ra. Yeah, chị yang mua hai có vaccine nó hai có dùng gì lo. So the first shot it starts to activate your body to build protection against the vaccine. And then according to the research, a second shot is needed a couple weeks later
to get the most protection. And so, more articles, then it talks about inducing the production of neutralizing antibodies. Or very detailed. Yeah, those are not important unless you are in a research field and you want to know about the different antigens on the virus. Chỉ cho antibodies nó là tì thay từ cá mó COVID của chúng nó chỉ do hay tiệt do một sao cái thả to cho nó chỉ xuất số từ cá mó lọ xuất số từ virus nhớ trong the lulu shell nó nhớ trong the lulu khẩu nó lọ chỉ they have all these like antigens lọ chỉ hay mình chỉ nói chi mà lọ chỉ the research nó là trong data từ chi hay tiệt do có lúc chỉ mua ít cho antibodies một tổ từ chi nó chỉ nữa tổ từ cá mó nó tổ cho có lúc chỉ nó. And so it is that antigen that is being administered through or antibodies to the antigen that is being administered through the vaccine to tell your body, to signal your body to start producing these neutralizing antibodies so your body starts building immunity so you won't get COVID-19. And yeah, so it's very, very scientific, biological, and yeah, so it's exciting. And to take a whole second point, a lot of side effects. So whichever site you go get your vaccine, lý của nó mà lý của mua xa công cho nó ta chỉ lại để có to lý của chỉ là thì lo, on đây có yếu bài chế trái play mua reaction lo, ưu tiên nó chỉ có lời thế lý bắt đầu yếu nó, tế cho mà lại để có to lý tế cho là thì. And so I'm guessing anywhere from 15 to 30 minutes to check to see if you have any acute allergic reaction to the vaccine. Oh, okay, that's good. I was wondering, talk about China, few side effects like No, cô chỉ muốn nói chuyện tiệt, sao cũng được nói chuyện của những chỉ nói mỏ thế, so we'll keep a close eye on that. But yeah, it's on they có time they do talk about the risk law. Hay tiệt do có nó đi nó chỉ có ô đi nó lắm. And so so far I'm good, and so let's hope I hope it stays that way. They cuộc sống thật thật they thời giờ mới cho nên là phải chắc từ chắc thì thật có món nó lấy ba lịch cha đây lấy thấy từ chỗ nó thế họ đi đến đây giờ lấy chắc đã lấy take care từ kinh lịch cha. Yeah, chị on đây có nhiều một sao từ công cho nó mà you don't need to do a lot of preparing. For me, just wear short sleeves so you could roll up your t-shirt. But after the vaccine law, bây giờ chúng tao cũng cho bé nó chạy thế, non bé nó chạy thế. Cho chúng mà là more like pain at the injection site. Cũng cho nó chỉ tới cho nên lấy hai tiền nữa ở đâu đại tận cái mỏ thế nào. Chị do hai tiền do mỏ thâu lỡ nó chị it's okay to naturally Tylenol ibuprofen là ba lọ. That she it's you thấy tao hay là chị you don't need to take medication. Make sure it's clean. Lấy một band-aid đó có chị. It's like any other vaccine shot chị hay like hepatitis law, flu shot law, MMR. Yeah, chị giống như any other shots. But if you do start developing side effects like flu-like symptoms, có nói tiệt có chỉ chính họ xia lô, hoặc là ba lô, rất xia lô, có bị ôn đầu no lô, có bị lợp lá lô, then let your doctor know lo, đâu có từ cứ không thả, just to make sure that there's nothing else going on and for further instructions. Yeah, that's very educational. No, people there say cái món nhà thọ cái chat từ chỗ nó cái món nhà mà jadi people they cái trả được cái come on, that's very educational in case they people they you cũng món nó nửa normal là nửa okay here. So thank you for that. Quyến thật she
support the shade nên cái vấn đề you like đòi like chia là chat từ cho thì thấy cái món nào việc họ thì ít bố tự tính nênเลยở họ lừa họ một là cho vấn đề việc họ thì lấy như tính nên cái take care of it đó nên cái một từ cái món của việc cho like prioritize who gets it. Yeah, it's unfortunate lo. Nếu có yếu tu sĩ hay thì là cho vaccine nó là ô chỉ tao tao hết chính tao lo cha everybody. Chế tế tao follow ý họ prioritization lo. Chế nhớ cho họ mình cảm mà lợi với hai cái like phase 1A, 1B, 1C lo. Chế phase 1A nó chỉ cho nên nghe số thời tao từ công chỗ nó chỉ vì có hai first line workers, so healthcare professionals, and cho nên lao nhớ cho chế lao lo na like the adult daycare, not the cashier chế cashier that she like long-term care facilities like nursing home, assisted living facilities, cho chế tu ninh lao cho ninh lao như một bự na một nhỏ na, okay, cho nên phase EA na. Chỉ có phase EB nó chỉ frontline essential workers, firefighters, police officers, correctional officers, U.S. Postal Services workers, manufacturing workers, grocery store workers. Chỉ ta lên đó bóng cho họ phase 1B nó chỉ cho nên lao cha xa cháu Yee Xiong chỉ thay vô một nhớ đó cho residential facilities, xong rồi chỗ có mua nó như xa Yee Xiong sẽ chỉ có bóng cho họ phase 1B nữa. Chỉ tỏ cá dân thâu cho nên đó ta trên chúa vaccine nó chỉ là một trong phase 1C. Chỉ phase 1C nó mà bóng cho nên mua cho Yee Xiong một cho lâu châu ở xa cho lâu sống. We had the population are still high risk to be hospitalized. Chỉ ta lên tới cho nên có cho Xiong một cho lo cho Yee Xiong mua medical conditions who are high risk for COVID-19. Chỉ ta lên tới cho nên who works in transportation, who works in constructions, who works in financing, communications, law, media, public health. Cho nó bóng đầu vào phase 1C. Chỉ ta nói là chỉ tao mua phase thao chắc còn tới nó, ta chỉ lúc học kia nó chỉ hay tia xác có cho company chỉ cho vaccine nó, nhưng mình còn đau lên tao có thông lời tàn thôi cho nên biết sinh sợ tao opportunities to get vaccinated as well. Okay, yeah, that's very good. It just clarifies a lot more about why they are prioritizing the vaccine, because both the company là ôn nó lấy chỗ sao rồi lỗi cho sứ thì bút đến hình lời cho đến hình móc the COVID của cho nó cũng tệ tệ. That's what they will prioritize. So that's a lot of good clarifications that you gave. Nhưng mà kalau luôn nó thì chúng ta nên nghĩ sao sao hả thì những cái chat từ chỗ thì thật có món nào rồi cái bộ chuyện kỹ thuật có món tất cả những cái light rồi. Yeah, so that is a very, very good question. Can a person still get COVID once receiving the vaccine law? So, it's Pfizer and Moderna. It's about 94 to 95% effective. That means 5%, there's a 5% risk of it not being effective. Nhưng chỉ mua ý vaccine thì thấy từ này ít bộ phận mà lọ. That's something to be careful about. Chỉ ta lên the COVID-19 vaccine, it takes time for your body to develop the immunity to protect you. Okay? Chỉ một sai tia có cha ta cũng chua nó na, chỉ tốt sai tia có chỉ li you're immunized. Chỉ tốt sai nó nửa xí hở lo kia có lúc chế ôi giờ khuyên nó một tí thái từ các món COVID của chua nó. Okay? Chỉ những more reports where people they get the vaccine and they say that they are then test COVID positive. Okay, so if you have been exposed to COVID-19 couple days before or couple days after your first immunization, your first vaccination, you can still get COVID-19, the disease. Okay,
Your body only develops immunity after 2 weeks to about 2 weeks after the second shot. Okay? Có lúc vậy nữต้องการกงชุที่อ้อจิตาลินเดอnữ sĩ合理อ้อวันที่ตกงชุที่อ้อก็lúc vậyเตี้ยมาลิที่ไทยตัวก็ตัวเข่งนะก็ชาแต่กงชุที่อีซื้อยิ่งเหม่งที่ไทยก็ตัวเข่งที่ไม่ยิ่งเหม่งลงชั่วโมง做这个หูจิตซ้อมมุนเจ้าว่า continue to practice all the safety precautions that you've been taking, because there's no vaccine that's 100% effective, and two, it takes time for your body to develop the immunity to COVID-19. Oh, okay. So that's very smart. Going answer của next question here, của next question here, hỏi tia, yo bây giờ ninh học học được nó là bởi vì by practice safety around COVID. Even though lúc họ vaccine nó lúc họ vaccine ta here mà họ chua thì thấy được cái máu là bởi vì thấy biết được kinh here là thử bài ta lên được biết chỉ thấy nó chi day nữa. So you have answered that, so thank you for that as well. I do believe that we do still need to practice social distancing or any other COVID safety precautions around that, even if there's a vaccine available. So nó cái khó khăn bên đó là thế hệ bị thắt sao từ cho thì thấy cái mà rồi ta thì thấy lúc đấy ta hiện người mà thì ta thế so bị thắt sao thì nó here so từ lúc bị thắt nó có mà lu cha từ cho thì thấy cái mà nó hiện nó mà có option too. Vì sao ta từ cho thì thấy cái mà nó như chỉ bị chỉ lần thứ bảy cha từ cái mà nó cha từ cho thì thấy cái mà nó liền nó mà yêu cái tụi kinh mà sao phải cha số chỉ ở cái bây giờ là tụi nó thì chỉ phải cho xe tiền nên họ biết từ lối biết thằng nó sau từ cho thì thấy cái món này trong nhà sao đến đây bài kia cho phải cha từ cái món thọ nên mua xe hết thọ sau này họ chỉ phải cha thiệt. Then thank you for today. Yeah, Want to have any last words for you, Dr. Yee? I do want to add though, in addition to continue to practice social distancing, wearing masks, washing your hands. We know that the vaccine is good at protecting people and preventing people from getting sick. Actually, we do not know, we do not have the evidence to say whether someone who was vaccinated may still spread the disease or not. So just because the world, everybody is getting vaccinated, it does not mean you stop practicing these safety guidelines for now. Bây giờ từ các món nó nữ chỉ huấn là một we all return back to normal, but not yet, not anytime soon. People are still getting vaccinated. And so just remember to take care of yourself, take care of your family, and just practice mask wearing, hand hygiene, social distancing. And so thank you ladies for having me today. Yes, thank you. And I hope that whoever watches us and our audience, it has been educational for you guys as well, and hope that the Hmong community so I just want to end it here today. Hope you guys have a good evening. Bye.